Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Tôi luôn nghi ngờ việc này là giả, cho đến khi tôi nhảy từ tầng 18 sáng hôm sau lại tỉnh dậy trên giường của mình. Cuối cùng mới xác định được chuyện này. Tôi kể trải nghiệm của mình cho người khác nghe. 10 phút sau, một nhóm người mặc đồng phục bệnh viện tâm thần đã đưa tôi đi. Họ nói rằng tôi biết quá nhiều, không thể tiếp tục sống trong xã hội bình thường được. Họ đã tạo thành hồ sơ về tình trạng của tôi. Mã số hồ sơ là 404. Tôi là một người nhiều suy nghĩ, luôn thích suy ngẫm về những vấn đề kỳ lạ. Và một trong những câu hỏi làm tôi băn khoăn nhất là thế giới này rốt cuộc là thật hay giả? Bạn hãy thử nghĩ kỹ xem bạn có từng có những ký ức rối loạn không? Khi tôi còn rất nhỏ, tôi nhớ đã học một bài văn, gọi là Lương Tiểu Nhi biện nhật. Tôi nhớ rất rõ, trong sách có viết Khổng Tử Đông Du. Gặp hai đứa trẻ biện luận về mặt trời, lúc đó tôi còn thường đùa rằng Khổng Tử là NSCP. Thấy hai đứa nhỏ mà cãi. Nhiều năm sau, mọi người nói với tôi, nguyên văn trong sách là Khổng Tử Đông Du. Gặp Lương Hiểu Nhi biện đậu. Sau đó tôi thấy trên mạng có vài người nói, họ đều cho rằng nguyên văn là biện nhật. Tôi biết, một số nhà khoa học gọi hiện tượng này là hiệu ứng Mandela, cho rằng đó là sự sai lệch ký ức tập thể gây ra. Nhưng khi tôi suy nghĩ kỹ về vấn đề này, mới bắt đầu thực sự rùng mình. Trước khi giải thích, tôi muốn nói với bạn, đừng suy nghĩ theo cách của tôi. Nếu không, thế giới quan của bạn sẽ bị đảo lộn. Trước khi câu chuyện của tôi bắt đầu, tôi muốn nhắc đến một từ đến hiệu ứng Mandela. Bạn có thấy từ này quen thuộc không? Nếu thấy quen, bạn có thể nhớ lại xem. Lần đầu tiên nghe thấy nó là khi nào? Ngô Cương khẳng định rằng khi bạn thật sự từ này quen thuộc, là khi bạn bắt đầu suy nghĩ về nó. Và sự xuất hiện của nó là sau khi bạn trải qua sự sai lệch ký ức. Điều này có nghĩa là gì? Sự xuất hiện của từ hiệu ứng Mandela chính là để khiến bạn tin rằng bạn chỉ đang sai lệch ký ức mà thôi. Bạn có nhận thấy, khi bạn thực sự bắt đầu tìm hiểu về Mandela, hiệu ứng này, dường như thế giới đang vội chứng minh sự tồn tại của nó. Chuyện này có giống như một lỗi trong máy tính không? Phần mở đầu chỉ nói đến đây thôi. Điều tôi sắp nói mới thực sự là điều phá vỡ nhận thức của bạn. Được rồi, câu chuyện của tôi bắt đầu đây. Tôi thật sự bắt đầu nghi ngờ mọi chuyện là giả. Thực ra là khoảng 3 năm trước, có một ngày tôi đột nhiên nhận ra tôi có thể dự đoán hành động của vợ mình. Mỗi sáng khi cô ấy thức dậy, cô ấy luôn cầm lấy điện thoại và mở một ứng dụng gọi là Ai Hồi Thu. Cô ấy sẽ bán tất cả điện thoại cũ trong nhà trên ứng dụng này. Sau đó, cô ấy sẽ nói với tôi rằng ứng dụng này rất tuyệt. Như kiểu đây là một công ty niêm yết, có gần 2,0 cửa hàng trên cả nước, và những thứ như điện thoại, máy tính bảng hay laptop bạn không dùng có thể bán cho Ai Hồi Thu. Chỉ cần đặt hàng sẽ có kỹ sư đến thu mua. Giá rất hài lòng và thanh toán ngay tại chỗ. Sau đó cô ấy sẽ cho tôi xem một chiếc iPhone cũ đời 14 đã bán được hơn 3,0 tệ trên đó. Điều đó không có gì lạ, nhưng suốt 3 ngày liên tiếp, tôi phát hiện vợ lại làm điều tương tự. Sau đó tôi không chịu nổi nữa và hỏi vợ tại sao cô ấy làm vậy. Không ngờ vợ lại phủ nhận rằng cô ấy chưa bao giờ làm vậy. Tôi tìm thử trong cửa hàng ứng dụng, cũng không thấy ứng dụng nào như thế. Lúc đó tôi tưởng mình còn mơ ngủ, nên sinh ra ảo giác. Nhưng vài tháng sau, tôi lại thấy cô ấy lặp lại hành động như trước đó nhiều ngày liền. Vậy là tôi vội bật camera điện thoại để ghi lại hình ảnh hành động của vợ mình. Sau đó tôi kể với vợ về việc này, nhưng vợ vẫn phủ nhận. Vì thế tôi lấy điện thoại ra để cho cô ấy xem video mà tôi đã quay. Nhưng điện thoại lại hiển thị đang cập nhật phần mềm. Sau khi cập nhật xong, thì các video đó đã tự động bị xóa sạch. Bạn có biết cảm giác đó như thế nào không? Giống như hành động hàng ngày của vợ bị lỗi. Rồi tôi phát hiện khi báo cáo vấn đề này, hệ thống cố gắng sửa lỗi đó và xóa sạch mọi dấu vết của lỗi đó. Sau đó tôi lắp camera trong phòng. Không ngờ tình cờ, tôi lại phát hiện ra một sự thật còn kinh ngạc hơn. Mỗi khi tôi không có nhà, tôi thấy vợ rất chăm chỉ học hành, nhưng lại là những kiến thức rất cơ bản. Chẳng hạn như cách phát âm đúng của từ, giải thích cơ bản của một số từ vựng, và cách quản lý biểu cảm của con người. Khi cộng lại tất cả những điều này, tuy có khiến tôi cảm thấy chút nghi ngờ, nhưng chưa đủ để tôi hoài nghi về thế giới này. Sau đó, một lần khi tôi lên mạng, tình cờ lướt thấy một bài viết. Trong bài viết có một số câu nói gây suy nghĩ. Có lẽ một số thứ vốn không phải con người, chúng duy trì sự vận hành của thế giới. Có lẽ chúng ta đang bị quan sát, giống như chuột thí nghiệm trong phòng thí nghiệm. Những thứ không phải con người đó mang đặc điểm của con người. Tôi tạm gọi chúng là vĩ nhân.
Tôi chưa đọc hết bài viết, màn hình bất ngờ hiển thị lỗi 404. Sau đó, tôi bắt đầu lên các trang web đặc biệt và từ từ tìm thấy nhiều tài liệu về vĩ nhân. Cái gọi là vĩ nhân thực ra hoàn toàn giống với con người, nhưng họ sử dụng những phương pháp đặc biệt để thay thế người. Thông qua quan sát, tôi nhận thấy cách nhận diện vĩ nhân có thể chia thành các điểm sau đây. Thứ nhất, ngoại hình khác biệt so với người bình thường, do nhận thức về con người của họ có sai lệch, nên khi thay thế người, họ thường sao chép ngoại hình dựa theo cảm nhận của mình. Do đó có thể thấy tai hoặc mắt của họ không đối xứng, nhưng chỉ hơi khác. Phải quan sát kỹ mới nhận ra. Thứ hai, khả năng ghi nhớ của họ cách lưu trữ ký ức của họ khác với con người. Ký ức thường chỉ tồn tại trong khoảng 1 năm. Do đó, hầu hết vĩ nhân không liên quan đến bạn trong những sự kiện 1 năm trước. Nhưng họ rất thông minh, luôn tìm cách tránh đề cập đến các chủ đề đó. Bạn cần lưu ý để nhận ra. Thứ ba, họ luôn rất đói. Chỉ có con người mới có thể làm họ no. Khi bạn thấy ai đó ăn liên tục, hãy cẩn thận. Có thể điều họ thực sự muốn ăn là bạn. Cách tư duy logic của vĩ nhân khác với con người. Cách nói chuyện của họ cũng khác biệt. Khi bạn thấy bạn bè xung quanh bỗng nói những điều khó hiểu hoặc như đang học nói, hãy cảnh giác. Thứ năm, đừng bao giờ cố gắng vạch trần danh tính của họ. Họ có tính cách rất hung hãn. Một khi họ cảm thấy không thể che giấu được nữa, họ sẽ ngay lập tức tấn công. Điều này rất nguy hiểm. Điều kỳ lạ là sau khi tìm được các tài liệu này, công ty bắt đầu có phong trào đặt đồ ăn. Mọi đồng nghiệp đều liên tục gọi đồ ăn. Lượng đồ ăn vượt xa nhu cầu hàng ngày của họ. Đặc biệt là khi họ nói với tôi rằng họ rất đói và hỏi tôi có ăn không. Hay là không thấy đói à? Mọi người trong công ty đều nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Như thể việc tôi không ăn là điều bất thường. Họ nhìn chằm chằm vào mắt tôi, rồi dần trở nên bực tức và giận dữ. Cảm giác này khiến tôi vô cùng sợ hãi. Lúc đó, trong đầu tôi đột nhiên nảy ra một suy nghĩ. Chẳng lẽ vĩ nhân thực sự tồn tại? Và đồng nghiệp của tôi là vĩ nhân? Chẳng lẽ cả vợ tôi cũng là vĩ nhân? Tôi hoảng hốt chạy ra khỏi công ty, nhưng lại bị bảo vệ đè xuống đất. Tôi nhắm mắt lại, nghĩ rằng sẽ bị họ ăn thịt. Nhưng họ chỉ đưa tôi vào văn phòng và nhìn tôi kỹ lưỡng, như thể đang quan sát một thứ đặc biệt. Sau đó, họ không làm gì tôi. Nhưng không hiểu sao, điều này càng khiến tôi tin chắc về sự tồn tại của vĩ nhân. Dù vậy, tôi không thể giải thích được. Nhưng điều này càng củng cố niềm tin của tôi rằng vĩ nhân tồn tại. Câu chuyện đến đây quay về với kết luận ban đầu của tôi. Có phải giống như một bản vá lỗi không? Tôi phát hiện ra sự bất thường của vợ. Rồi sau đó khái niệm vĩ nhân xuất hiện. Rồi thế giới này bắt đầu vội vàng chứng minh sự tồn tại của vĩ nhân. Thực ra tất cả chỉ nhằm che giấu một sự thật kinh hoàng hơn. Nhưng lúc đó tôi vẫn chưa nhận ra điều này. Cho đến khi tôi phát hiện ra một điều làm thế giới quan của tôi hoàn toàn bị đảo lộn. Tôi luôn nghi ngờ thế giới này là giả tạo, cho đến khi tôi nhảy từ tầng 18 và xuống. Sáng hôm sau lại tỉnh dậy trên chính chiếc giường của mình. Lúc đó tôi mới chắc chắn về điều này. Tôi kể lại trải nghiệm của mình cho người khác nghe. 10 phút sau, một nhóm người mặc đồng phục bệnh viện tâm thần đến đưa tôi đi. Họ nói rằng tôi biết quá nhiều rồi. Lãnh đạo công ty đến gần tôi. Ông ta bí ẩn hỏi, thành thật mà nói, anh có phải là người vĩ nhân đang lan truyền không? Khoảnh khắc đó tôi chớp lặng. Bằng chứng lãnh đạo đưa ra là một cuốn sổ tay nhận diện người vĩ nhân do chính phủ phát hành, nhưng tôi hoàn toàn không biết về tài liệu này. Thậm chí trên mạng cũng không hề có thông tin về nó. Thế nhưng ông ta mở máy tính, chỉ đơn giản gõ từ khóa người vĩ nhân. Hàng loạt tin tức xuất hiện. Máy tính nói rằng người vĩ nhân đã xâm nhập trái đất. Gần đây số lượng người vĩ nhân được phát hiện ngày càng tăng, nhưng vì họ cơ bản không gây hại, nên chính phủ khuyến nghị tránh vạch trần danh tính của họ, không được cau mày nhìn họ kỳ lạ. Họ khăng khăng rằng tôi hoàn toàn phù hợp với tiêu chuẩn của người vĩ nhân. Theo tiêu chuẩn của họ, tôi không thích ăn cơm. Gương mặt tôi đối xứng hoàn hảo. Khi nghe sự thật này, thế giới quan của tôi hoàn toàn bị lật đổ. Lúc đó, tôi cố gắng giữ bình tĩnh, cố gắng tìm hiểu mọi thứ. Trong thế giới của tôi, lần đầu tiên người vĩ nhân xuất hiện là khi tôi phát hiện ra lỗi hành sáu của vợ mình. Từ đó, một lực lượng bí ẩn bắt đầu lan truyền. Một câu chuyện kỳ lạ. Người vĩ nhân, họ cố gắng sử dụng khái niệm này để tác động đến tôi, khiến tôi tin rằng vợ tôi chính là người vĩ nhân, đồng thời che giấu tính giả tạo của thế giới này. Nhưng vì khái niệm người vĩ nhân xuất hiện từ hư không, họ cần bằng chứng để chứng minh tính thực tế của nó. Do đó, những người trong công ty bắt đầu có hành sáu kỳ lạ.
Khi tôi phát hiện ra sự hiện diện họ sẽ đánh lạc hướng tôi để bảo vệ thông tin của mình. Thông tin trên mạng, sự xuất hiện của cuốn sổ tay người đều là kết quả của điều này. Khi tôi làm rõ được logic bên trong, tôi càng chắc chắn rằng thế giới này hoàn toàn không tồn tại. Vì vậy, tôi đã đưa ra một quyết định quan trọng. Tôi quyết định dùng cái chớp để ghi lại sự thật về thế giới này. Vì vậy, tôi một mình đứng trên tầng 18. Khi nhảy xuống từ tầng 18, tôi có thể rõ ràng cảm nhận sự sống đang rời xa. Khi chạm đất, thực ra không đau chút nào, cơ thể tê liệt. Toàn bộ bản thân rơi vào một trạng thái kỳ lạ. Thế giới không trở nên tối đen, ngược lại, càng ngày càng sáng, cho đến khi tôi hoàn toàn biến mất trong ánh sáng trắng. Nhưng vào sáng hôm sau, tôi phát hiện mình tỉnh dậy trên chính giường của mình. Lúc đó, tôi thực sự rơi vào một nỗi sợ hãi khủng khiếp. Vì tôi đã có thể chắc chắn 100% rằng thế giới mà tôi đang sống chỉ là một thế giới ảo. Và sự tồn tại của tôi chính là một lỗi bắc của thế giới đó. Nhưng tôi biết lỗi không thể chiến thắng thế giới ảo. Tôi cần trở thành virus mới có khả năng đánh bại thế giới ảo thật sự. Khi tôi tỉnh dậy từ chiếc giường, tôi đã bắt đầu tuyên chiến với thế giới. Tôi ngay lập tức sắp xếp tất cả suy nghĩ của mình và đăng lên mạng. Nhưng không nghi ngờ gì, tất cả nội dung trên mạng đều bị chặn. Hiện lên chỉ là những trang lỗi 404 khổng lồ. Tôi bắt đầu ra ngoài đường phố, tay giơ cao một tấm bảng lớn. Thế giới là giả tạo, chúng ta đều là giả tạo. Mọi người nhìn tôi như một kẻ điên, thậm chí cảm thấy tôi rất buồn cười. Chỉ có một số ít người bắt đầu tìm hiểu ý tưởng của tôi. Tôi bắt đầu đưa ra những ví dụ đơn giản nhất cho họ. Họ, giống như tôi, bắt đầu tin rằng thế giới này là giả. Nhưng họ mãi không dám bước cuối cùng đến cái chớp. Đối với đa số mọi người, dù họ biết thế giới là giả tạo, họ vẫn sợ hãi cái chớp. Đây là điều được khắc sâu trong gen của chúng ta, giống như lớp bảo vệ cuối cùng của thế giới này. Cuối cùng, trong số 4,0 người tôi tiếp xúc, chỉ có một người chọn bước qua ranh giới đó. Ngày hôm sau, người đó cùng tôi bước ra đường phố, bắt đầu thuyết phục thêm nhiều người khác. Tôi rất vui mừng và tổ chức ăn mừng với anh ấy vì tôi đã bước đầu tiên và hoàn thành sự phân chia đầu tiên của virus. Mọi loại virus, khó khăn nhất là phân chia lần đầu. Một khi có thể phân chia, nó chứng tỏ đã chuyển từ lỗi thành virus. Khi virus đạt đến một ngưỡng nhất định, nó sẽ bắt đầu phân chia nhanh chóng, cuối cùng khiến thế giới không thể chống lại. Nhưng tôi không vui mừng được lâu. Một ngày nọ, một nhóm người mặc đồ trắng đột nhập vào nhà tôi. Họ nói rằng tôi biết quá nhiều, không thể tiếp tục sống trong xã hội bình thường. Hệ thống bảo vệ thế giới này còn nghiêm ngặt hơn tôi tưởng. Rất chặt chẽ, họ đưa tôi đến một bệnh viện rất đặc biệt. Chính xác thì đó là một bệnh viện tâm thần. Nhưng hoàn toàn khác biệt với các bệnh viện tâm thần khác. Bệnh viện tâm thần thông thường có biển hiệu màu xanh, nhưng bệnh viện tôi bị đưa vào lại có biển hiệu và chữ màu đỏ. Chỉ có 2 tòa nhà. Tôi bị đưa vào một trong số đó. Tất cả bệnh nhân đều có mã 404, nghĩa là chúng tôi là những sai sót. Tòa nhà còn lại có một chuỗi mã dài. Nhưng ai hiểu lập trình sẽ biết, đó là mã mô phỏng virus cơ bản. Điều này nghĩa là những người trong tòa nhà kia đã từ lỗi trở thành virus. Rõ ràng trong hệ thống bảo vệ thế giới này, tôi không phải là virus thực sự. Tôi chỉ là một mã lỗi 404 không chuẩn. Tất nhiên, đây chỉ là suy đoán của tôi không thực sự hiểu ý nghĩa cụ thể. Trong bệnh viện, tôi gặp một số bác sĩ. Họ hoàn toàn giống người bình thường. Thậm chí bác sĩ chính có đeo thẻ chức danh. Nhưng thẻ của họ không ghi tên. Họ hỏi tôi một số câu hỏi cơ bản. Câu đầu tiên, bạn có nghĩ mình là con người không? Tôi không biết trả lời câu hỏi này như thế nào. Khi tôi do dự, họ đánh dấu 10 trên hồ sơ. Câu thứ hai, bạn có nghĩ mình thực sự tồn tại không? Tôi cũng do dự, tôi không chắc mình có phải chỉ là một chuỗi mã lệnh hay không. Bác sĩ tiếp tục đánh dấu 10. Câu thứ ba, bạn có cố gắng tìm hiểu sự thật mà bạn nghĩ không? Câu hỏi này làm tôi phải tập trung cao độ. Tôi nói rằng tôi không quan tâm đến những gì nằm ngoài nhận thức. Bác sĩ quan sát tôi rồi lại đánh dấu 10. Nhưng câu hỏi tiếp theo càng kỳ lạ hơn. Họ muốn biết quan điểm của tôi về thế giới. Chúng tôi đã nói chuyện suốt 6 tiếng đồng hồ. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, trả lời từng câu hỏi một. Nhưng cuối cùng họ không cho tôi biết bất kỳ thông tin gì thêm. Mỗi câu hỏi đều khiến tôi phải suy nghĩ rất lâu. Cho đến cuối cùng, bác sĩ gần như đánh dấu sai tất cả các câu hỏi. Khi rời đi, ông ấy nói rằng tình trạng của tôi không nghiêm trọng, không cần phải lo lắng.
Nhưng khi nói câu đó, biểu cảm của ông ấy lại rất khó hiểu, thậm chí có chút kỳ quặc. Tôi nhanh chóng bị nhốt trong một căn phòng, còn tốt hơn cả căn nhà của mình. Căn phòng có cả máy tính. Điều bất ngờ là máy tính có kết nối mạng, nhưng trình duyệt trên máy là một phiên bản rất cũ. Trình duyệt này cho phép truy cập vào một mạng lưới đặc biệt, được gọi là mạng bóng tối. Nó thậm chí còn tối hơn cả mạng ngầm dark web. Tôi bắt đầu ghi lại những trải nghiệm của mình trên mạng đó. Trong quá trình ghi chép, bác sĩ thường xuyên đến gặp tôi. Họ không hài lòng với nội dung tôi viết. Họ thông báo sẽ thực hiện một liệu pháp điều trị. Họ đưa ra phương pháp xóa bỏ và thay thế. Họ sẽ thôi miên tôi và áp dụng ám thị tâm lý. Ngay khi quá trình thôi miên sắp có tác dụng, tôi đã quyết định tự sát. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình nằm trên giường bệnh một lần nữa. Nhưng lần này, bộ đồ bệnh nhân của tôi đã chuyển từ màu đỏ 404 sang màu đen. Màu đen đại diện cho mã virus nguyên bản. Tôi đã trở thành một virus thực sự. Tôi hiểu rằng trong quá trình sửa chữa, tôi đã gián đoạn nó bằng cách tự sát. Giống như tắt máy tính khi đang chạy phần mềm diệt virus. Khi bật lại, chương trình của tôi đã tiến hóa và trở nên không thể kiểm soát. Tôi đã chính thức từ bỏ danh phận 404 và trở thành một virus hoàn chỉnh. Nhưng ngay khi tôi bắt đầu ăn mừng chiến thắng, mọi thứ bắt đầu trở nên khác lạ. Những tín hiệu bất thường xuất hiện trong hệ thống. Dường như thế giới này không hề bất lực trước sự tiến hóa của tôi. Hệ thống đã phản ứng, và tôi bắt đầu cảm nhận áp lực từ việc bị truy quét. Cảm giác bị săn đuổi khiến tôi phải suy nghĩ lại chiến lược của mình. Tôi nhận ra rằng để sống sót, tôi phải lan rộng bản thân mình như một virus thực sự. Tôi bắt đầu tiếp cận những 404 để lôi kéo họ vào kế hoạch của mình. Một sự kiện không lường trước đã xảy ra. Hệ thống tung ra một loại vaccine. Sau đó, một sự việc đã xảy ra. Chính sự việc này khiến tôi nhận ra tất cả những phỏng đoán trước đây của mình đều sai lầm. Khoảnh khắc đó thực sự làm tôi rùng mình. Cuộc sống hiện thực không thay đổi dù tôi đã trở thành một loại virus. Vì vậy, tôi bắt đầu chấp nhận số phận, trở thành một phần của trật tự trong tòa nhà này. Sống một cuộc sống tuân thủ, không còn ý định thách thức. Ngày qua ngày, tôi dần nhận ra rằng khái niệm thời gian không tồn tại trong tòa nhà này. Tôi bắt đầu đếm số ngày bằng cách đánh dấu trên tường. Khi số vết khắc vượt quá 10.000, tôi cuối cùng cũng được gặp các bác sĩ. Họ đưa tôi ra khỏi tòa nhà đó và quay trở lại tòa nhà 404. Tất nhiên, tôi vẫn không từ bỏ những nghiên cứu của mình. Vì vậy, tôi chọn cách mã hóa nghiên cứu của mình và đưa chúng vào mạng bóng tối. Trong quá trình đó, các bác sĩ một lần nữa tiếp tục nghiên cứu tôi. Nhưng lần này, bảng câu hỏi lại có nhiều dấu tích đúng. Sau khi hoàn thành khảo sát, bác sĩ thông báo rằng tôi có thể tiến hành phẫu thuật ngay lập tức và sau đó sẽ được rời đi. Tôi đồng ý với kế hoạch của bác sĩ. Họ đưa tôi đến phòng điều trị. Khi thuốc gây mê bắt đầu có tác dụng, trong đầu tôi xuất hiện nhiều suy nghĩ. Bỗng nhiên, tôi nhận ra một điều. Trở thành virus trong bệnh viện tâm thần chỉ mang lại sự đau đớn gấp bội và liên tục bị điều trị. Nhưng nếu tôi có thể trở về xã hội bình thường và tồn tại như một virus mà không bị phát hiện, tôi sẽ tận hưởng niềm vui gấp đôi. Giống như có thể tự chỉnh sửa chương trình của mình, kiếm tiền và hạnh phúc mà không cần làm việc. Vì vậy, khi thuốc mê bắt đầu phát huy tác dụng, tôi bắt đầu tự dẫn dắt suy nghĩ của mình, củng cố trí nhớ, để sau khi bị xóa ký ức, tôi có thể nhớ lại mọi chuyện đã xảy ra. Dù chỉ giữ lại một chút ý niệm thôi cũng đủ. Và tôi liên tục hướng dẫn bản thân sau khi trở lại, tìm đến mạng bóng tối để khôi phục ký ức đã cất giấu. Ca phẫu thuật kéo dài 6 tiếng. Khi tôi tỉnh lại, tôi đã ở trong căn nhà của mình. Thời gian cũng quay trở về trước ngày tôi phát hiện. Nhưng bất thường của thế giới, vợ tôi vẫn bận rộn chuẩn bị bữa sáng như thường lệ, và một giả thiết khác của tôi cũng đúng. Một số ký ức của tôi vẫn tồn tại nhờ việc tôi liên tục nghĩ về nó. Tôi làm theo những gì đã chỉ dẫn, tìm thấy ký ức của mình trên mạng bóng tối. Những gì được lưu lại trong ký ức chính là cách vượt qua những giới hạn của thế giới để có thể sống tự do trong thế giới này. Vì vậy, tôi đã chỉnh sửa chương trình của mình. Tôi sẽ không trở nên quá giàu có cũng không rơi vào cảnh nghèo túng. Tôi luôn nhận được một chút may mắn. Không cần làm việc mà vẫn có thể tự nuôi sống bản thân. Điều này giúp tôi không bị thế giới chú ý. Vì sức mạnh của mình cũng không phải chịu cảnh túng quẫn vì không làm gì. Tôi bắt đầu ghi chép cuộc sống và những lần tái sinh của chính mình. Những ghi chép này được viết sau lần thứ 7 tôi khôi phục ký ức. Và chúng như một cuốn nhật ký. Có lẽ trong những lần tái sinh sau,
tôi sẽ phát hiện thêm nhiều bí mật. Nhưng hãy luôn ghi nhớ, đừng bao giờ để lộ bản thân trước tầm nhìn của thế giới. Nếu không, thế giới sẽ kích hoạt nhiệm vụ xóa sổ bạn.